những ân tình Chúa dành cho con. Quá dư đầy không con chỉ ơn, biết lấy chi cảm mến thánh ân không bờ bên. Chúa thương ban xuống trên phận hèn, những ân tình xuống từ trên cao đến muôn đời không hề hư hao. Dẫu tin con mềm yêu dễ phai như màu áo, đấng yêu thương vẫn luôn ngọt ngào. Đời con luôn thắm tươi nhờ tình yêu ngày đêm dưỡng nuôi, hồn trao dâng ngàn muôn tâm tình chơi vơi. Ném trong cánh tay Ngài, con hạnh phúc ngây ngất không ngơi. Ôi tình Chúa em như cung ca tuyệt vời, những ân tình Chúa dành cho con. Quá dư đầy không con chỉ ơn, biến lấy chi cảm mến thánh ân không bờ bên. Chúa thương ban xuống trên phận hèn, những ân tình xuống từ trên cao đến muôn đời không hề hư hao. Dẫu tim con mềm yêu dễ phai như màu áo, đấng yêu thương vẫn luôn ngọt ngào. Dồn dàng như suối mơ, lòng con dâng ngập bao ý thơ. Vì Ngài thương tròn con lúc con xa xưa, bước đi giữa muôn người, đem lòng mến tô thắm môi cười, đem tình Chúa thương yêu thư tha vào đời. Bảo vật ở hòn bia Thiên Chúa phải bí mật. Trai một ly đi một chặng.
biết đi mặt thì mới làm bí mật chơi thôi. Nó đi mặt thì ăn được. Dạ thưa cha, hai nhà và tất cả các anh chị. Hôm nay cái sự ngẫu nhiên là ngày 11 tháng 7 thì cũng là mới hôm thứ hai vừa rồi là chị Hiện mới quyết định là ngày 11 tháng 7 là cha về đây và chúng ta tập trung ở đây. Thì cũng lại còn sự tình cờ là hôm nay là anh trai của con mới từ Việt Nam qua 3 tháng cũng là đại diện của anh rồi. Chính vì vậy chúng ta hôm nay có cái ổ bánh này. Xin hai quan chúc mừng anh. Không có vợ anh. Đây, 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 đây. Happy birthday to you.